Xin chào mừng các bạn trở lại. Tuần trước các bạn đã học về LNN, DLU và LSTM. Trong tuần này, các bạn sẽ thấy những ý tưởng này có thể được áp dụng vào NLP và xử lý ngôn ngữ tự nhiên như thế nào. Một trong những lĩnh vực của AI thực sự đang được cách mạng hóa bởi học sâu. Một trong những ý tưởng chính bạn học được là Word Embeddings, một cách biểu diễn từ ngữ cho phép thuật toán của bạn tự động hiểu các phép loại suy như người đàn ông đối với người phụ nữ, giống như vua đối với hoàng hậu, và nhiều ví dụ khác. Thông qua những ý tưởng về Word Embeddings này, bạn sẽ có thể xây dựng các ứng dụng NLP ngay cả với kích thước dữ liệu vừa phải hoặc thậm chí với bộ dữ liệu huấn luyện có nhãn tương đối nhỏ. Cuối cùng, vào cuối tuần, bạn sẽ thấy cách giảm thiểu độ lệch của Word Embeddings để giảm các loại thiên kiến không mong muốn về giới tính hoặc sắc tộc hoặc các loại thiên kiến khác mà các thuật toán học đôi khi có thể thu nhận. Vậy thì, hãy bắt đầu thảo luận về biểu diễn từ ngữ. Cho đến nay, chúng ta đã biểu diễn các từ bằng cách sử dụng một từ vựng các từ, và từ vựng của chúng ta từ tuần trước có thể là giả sử 10.000 từ, chúng ta đã biểu diễn các từ bằng cách sử dụng vector one hot. Ví dụ, nếu người đàn ông là từ số 5391 trong từ điển này, thì bạn biểu diễn nó bằng một vector có số 1 ở vị trí 5391. Và tôi cũng sẽ sử dụng O subscript 5391 để biểu diễn vector này, trong đó O ở đây là viết tắt của one hot. Và sau đó, nếu người phụ nữ là từ số 9853, thì bạn biểu diễn nó bằng O subscript 9853, chỉ có số 1 ở vị trí 9853, và số 0 ở những nơi khác. Và sau đó các từ khác, vua, hoàng hậu, táo, cam sẽ được biểu diễn tương tự bằng vector one hot. Một trong những điểm yếu của biểu diễn này là nó coi mỗi từ như một thứ tự thân nó, và nó không cho phép một thuật toán dễ dàng khái quát hóa giữa các từ. Ví dụ, giả sử bạn có một mô hình ngôn ngữ đã học được rằng khi bạn nhìn thấy tôi muốn một ly cam, bạn nghĩ từ tiếp theo sẽ là gì? Rất có khả năng là nước ép. Nhưng ngay cả khi thuật toán học đã học được rằng tôi muốn một ly nước cam là một câu có khả năng xảy ra, nếu nó thấy tôi muốn một ly táo, theo như nó biết, mối quan hệ giữa táo và cam không gần hơn mối quan hệ giữa bất kỳ từ nào khác, người đàn ông, người phụ nữ, vua, hoàng hậu và cam. Và vì vậy, không dễ dàng để thuật toán học khái quát hóa từ việc biết rằng nước cam là một thứ phổ biến để nhận ra rằng nước ép táo cũng có thể là một thứ phổ biến hoặc một cụm từ phổ biến. Và điều này là do tích trong giữa bất kỳ hai vector one hot khác nhau nào đều bằng 0. Nếu bạn lấy bất kỳ hai vector nào, chẳng hạn như hoàng hậu và vua và tích trong của chúng, tích trong là 0. Nếu bạn lấy táo và cam và tích trong của chúng, tích trong là 0. Và khoảng cách Euclidean giữa bất kỳ cặp vector nào trong số này cũng giống nhau. Vì vậy, nó chỉ không biết rằng bằng cách nào đó táo và cam tương tự nhau hơn nhiều so với vua và cam hoặc hoàng hậu và cam. Vậy sẽ không tốt hơn sao nếu thay vì biểu diễn one hot, thay vào đó chúng ta có thể học biểu diễn đặc trưng. Trong đó, đối với mỗi từ này, người đàn ông, người phụ nữ, vua, hoàng hậu, táo, cam, hoặc thực sự cho mọi từ trong từ điển, chúng ta có thể học một tập hợp các đặc trưng và giá trị cho mỗi từ trong số chúng. Ví dụ, mỗi từ trong số này có thể có, chúng ta muốn biết giới tính liên quan đến mỗi thứ này là gì. Vì vậy, giới tính đi từ âm 1 cho nam đến dương 1 cho nữ, thì giới tính liên quan đến người đàn ông có thể là âm 1, đối với người phụ nữ có thể là dương 1. Và sau đó nếu bạn thực sự đang học những thứ này, có lẽ đối với vua bạn nhận được âm 0,95, đối với hoàng hậu dương 0,97, và đối với táo và cam, bạn biết đấy, có vẻ như không có giới tính. Một đặc trưng khác có thể là mức độ vương giả của những thứ này là bao nhiêu, và vì vậy, các thuật ngữ, người đàn ông và người phụ nữ không đặc biệt vương giả. Vì vậy chúng có thể có giá trị đặc trưng gần bằng 0, trong khi vua và hoàng hậu có tính vương giả cao, và táo và cam không đặc biệt vương giả. Còn tuổi thì sao? Chả, người đàn ông và người phụ nữ không gợi ý nhiều về tuổi tác. Có lẽ người đàn ông và người phụ nữ ngụ ý rằng họ là người lớn, nhưng có lẽ không phải cả hai, không nhất thiết trẻ cũng không già nên có thể giá trị gần bằng 0 trong khi vua và hoàng hậu gần như luôn luôn là người lớn, và táo và cam có thể trung tính hơn về tuổi tác. Và sau đó một đặc trưng khác cho bạn biết đây có phải là thực phẩm không, và chàng người đàn ông không phải là thực phẩm người phụ nữ không phải là thực phẩm vua,
và hoàng hậu cũng không phải nhưng táo, và cam là thực phẩm. Và có thể có nhiều đặc trưng khác nữa. Từ kích thước của vật này là bao nhiêu, chi phí là bao nhiêu, đây có phải là thứ sống hay không, đây có phải là một hành động hay không, hay đây có phải là một danh từ hay không, hay đây có phải là một động từ hay không, hay đây có phải là một cái gì khác hay không, v.v. Vì vậy, bạn có thể tưởng tượng ra nhiều đặc trưng, và vì mục đích minh họa, giả sử 300 đặc trưng khác nhau, và điều đó cho phép bạn lấy danh sách các con số này. Tôi chỉ viết 4 ở đây, nhưng đây có thể là một danh sách, có thể là 300 con số, mà sau đó trở thành một vector 300 chiều để biểu diễn từ người đàn ông. Và tôi sẽ sử dụng ký hiệu E subscript 5391 để biểu thị một biểu diễn như thế này. Và tương tự, vector này, vector 300 chiều này, hoặc vector 300 chiều như thế này, tôi sẽ ký hiệu E9853 để biểu thị một vector 300 chiều mà chúng ta có thể sử dụng để biểu diễn từ người phụ nữ, và tương tự cho các ví dụ khác ở đây. Bây giờ, nếu bạn sử dụng biểu diễn này để biểu diễn các từ cam và táo, thì hãy lưu ý rằng các biểu diễn cho cam và táo bây giờ khá giống nhau. Một số đặc trưng sẽ khác nhau vì có lẽ màu sắc của quả cam, màu sắc của quả táo, hương vị, hoặc một số đặc trưng khác sẽ khác nhau. Nhưng nhìn chung, rất nhiều đặc trưng của táo và cam thực sự giống nhau hoặc có các giá trị rất tương tự. Và vì vậy, điều này làm tăng cơ hội cho thuật toán học đã phát hiện ra rằng nước cam là một thứ, cũng nhanh chóng phát hiện ra rằng nước ép táo là một thứ. Vì vậy, điều này cho phép nó khái quát hóa tốt hơn giữa các từ khác nhau. Vì vậy, trong vài video tiếp theo, chúng ta sẽ tìm ra cách học word embeddings. Về cơ bản là học các vector đặc trưng chiều cao như thế này, thứ mang lại biểu diễn tốt hơn so với vector quân hot để biểu diễn các từ khác nhau. Và các đặc trưng mà cuối cùng chúng ta sẽ học được sẽ không có cách diễn giải dễ hiểu như thành phần 1 là giới tính, thành phần 2 là vương giả, thành phần 3 là tuổi tác, v.v. Chính xác những gì chúng đang biểu diễn sẽ hơi khó hình dung, nhưng tuy nhiên, các biểu diễn đặc trưng mà chúng ta có thể học được sẽ cho phép một thuật toán nhanh chóng hình dung ra rằng táo và cam tương tự nhau hơn, chẳng hạn, vua và cam hoặc hoàng hậu và cam. Nếu chúng ta có thể học được một vector đặc trưng 300 chiều hoặc word embedding 300 chiều cho mỗi từ, một trong những điều phổ biến cần làm là cũng lấy dữ liệu 300 chiều này và nhúng nó, chẳng hạn, vào một không gian 2 chiều để bạn có thể trực quan hóa chúng. Và một thuật toán phổ biến để thực hiện điều này là thuật toán Tierney do Lauren van der Maat và Jeff Hinton. Và nếu bạn nhìn vào một trong những embeddings này, một trong những biểu diễn này, bạn sẽ thấy rằng những từ như người đàn ông và người phụ nữ có xu hướng được nhóm lại với nhau, vua và hoàng hậu có xu hướng được nhóm lại với nhau. Đây là những người có xu hướng được nhóm lại với nhau. Đó là những động vật có xu hướng được nhóm lại với nhau. Các loại trái cây sẽ có xu hướng gần nhau. Các số như 1, 2, 3, 4 sẽ gần nhau. Và sau đó có lẽ các đối tượng hoạt hình nói chung cũng sẽ có xu hướng được nhóm lại với nhau. Nhưng đôi khi bạn thấy các biểu đồ như thế này trên Internet để trực quan hóa một số word embeddings 300 chiều hoặc chiều cao hơn này. Và có lẽ điều này mang lại cho bạn cảm giác rằng các thuật toán word embedding như thế này có thể học các đặc trưng tương tự cho các khái niệm có vẻ như chúng có liên quan nhiều hơn như được trực quan hóa bởi các khái niệm có vẻ và tôi giống nhau hơn sẽ kết thúc bằng việc được ánh xạ tới các vector đặc trưng tương tự hơn. Và những biểu diễn này chúng ta sẽ sử dụng. Những loại biểu diễn đặc trưng này trong có lẽ một không gian 300 chiều. Chúng được gọi là embeddings. Và lý do chúng ta gọi chúng là embeddings là bạn có thể nghĩ về một không gian 300 chiều. Và một lần nữa, tôi không thể vẽ một không gian 300 chiều. Hãy biến cái này thành một cái 3D. Và những gì bạn làm là bạn lấy mọi từ như cam và bạn có một vector đặc trưng 300 chiều. Vì vậy, từ cam được nhúng vào một điểm trong không gian 300 chiều này, và từ táo được nhúng vào một điểm khác trong không gian 300 chiều này. Và tất nhiên, để trực quan hóa nó, các thuật toán như Tierney ánh xạ điều này vào một không gian chiều thấp hơn nhiều để bạn có thể thực sự vẽ đồ thị dữ liệu 2D và nhìn vào nó. Nhưng đó là nơi thuật ngữ embedding xuất phát. Word embeddings là một trong những ý tưởng quan trọng nhất trong NLP, trong xử lý ngôn ngữ tự nhiên.
Trong video này, bạn đã thấy lý do tại sao bạn có thể muốn học hoặc sử dụng Word Embeddings. Trong video tiếp theo, hãy xem xét sâu hơn về cách bạn sẽ có thể sử dụng các thuật toán này để xây dựng các thuật toán NLP.